Tỷ lệ thắng là 0%, Campuchia gào cầu cứu, người Thái lạnh lùng, Việt Nam đừng giải cứu nữa. Các bạn thân mến, một lần nữa, lịch sử Đông Dương lại đứng trước ngã rẽ đầy bão tố. Trong những ngày gần đây, biên giới Thái Lan, Campuchia lại nóng lên từng giờ. Căng thẳng, binh sĩ, xe thiết giáp và những tiếng gầm gừ không thành lời đang dần đẩy hai quốc gia láng giềng vào một cuộc va chạm mà kết cục, theo nhiều người, Campuchia chỉ có tỷ lệ thắng là 0%. Điều đáng nói là trong lúc phía Campuchia bắt đầu xuất hiện những lời kêu gọi sự giúp đỡ từ bên ngoài, thì cộng đồng mạng Thái Lan lại lạnh lùng thốt lên, Việt Nam, đừng giải cứu Campuchia nữa. Một lời khuyên, nhưng cũng là một lời cảnh báo. Bởi vì theo chính dân Thái, Campuchia từng được Việt Nam cứu khỏi diệt vong vào năm 1979, nhưng đổi lại chỉ là sự vô ơn, những lời phủ nhận lịch sử và cả những hành động chối bỏ ân nghĩa. Và giờ đây, khi lằn ranh chiến tranh lại hiện rõ, liệu Việt Nam có nên tiếp tục đóng vai người hùng, trong khi Campuchia không ngừng làm tổn thương chính người từng giang tay cứu họ? Video hôm nay sẽ vén màn một thực tế gây sốc, vì sao Campuchia gần như không có cơ hội thắng nếu chiến tranh xảy ra với Thái Lan. Cộng đồng mạng Thái Lan đang nghĩ gì khi nghe tin Campuchia có thể bị dạy một bài học? Và đặc biệt, người Thái đang khuyên Việt Nam điều gì, không phải vì họ sợ, mà vì họ hiểu quá rõ bài học Campuchia. Hãy cùng chúng mình phân tích toàn cảnh cuộc khủng hoảng này, dưới một góc nhìn chiến lược, sắc sảo và không ngại sự thật. Đây không chỉ là một câu chuyện khu vực, đây là phép thử của lịch sử, danh dự và cả trí tuệ địa chính trị Việt Nam. Hãy tưởng tượng một đấu trường khốc liệt, nơi hai đối thủ đứng đối diện, ánh mắt sắc lạnh, tay lăm lăm vũ khí. Một bên là Thái Lan, một cỗ máy quân sự hiện đại với hơn 300.000 quân thường trực, hơn 700 xe tăng tối tân, hàng trăm máy bay chiến đấu và ngân sách quốc phòng lên tới 7 tỷ USD mỗi năm. Bên kia là Campuchia, một quốc gia nhỏ bé, với lực lượng vũ trang chỉ khoảng 120.000 người, phần lớn sử dụng thiết bị lạc hậu từ thời Liên Xô và Trung Quốc, cùng ngân sách quốc phòng eo uột chỉ khoảng 600 triệu USD. Nếu chiến tranh nổ ra, các chuyên gia quân sự không ngần ngại đưa ra kết luận tỷ lệ thắng của Campuchia gần như là 0%. Sự chênh lệch không chỉ nằm ở số lượng. Thái Lan sở hữu các hệ thống vũ khí hiện đại như xe tăng Oplot M từ Ukraine, máy bay chiến đấu Gripen từ Thụy Điển và một lực lượng hải quân với tàu sân bay Chakri Narubet, niềm tự hào của Đông Nam Á. Trong khi đó, quân đội Campuchia vẫn phụ thuộc vào các loại súng trường AK-47, xe tăng T-55 cũ kỹ và một số thiết bị do Trung Quốc viện trợ. Hậu cần và kinh nghiệm chiến đấu cũng là một khoảng cách không thể san lấp. Thái Lan thường xuyên tham gia các cuộc tập trận quốc tế với Mỹ, Singapore và các nước NATO, trong khi Campuchia còn chật vật với việc huấn luyện lực lượng và hiện đại hóa. Khu vực biên giới Thái Lan, Campuchia, đặc biệt xung quanh đền Pre Vihear, từ lâu đã là một điểm nóng bốc lửa. Tranh chấp lãnh thổ kéo dài hàng thập kỷ, kết hợp với những mâu thuẫn văn hóa, lịch sử và sự kiêu hãnh dân tộc đã khiến hai nước không ít lần suýt lao vào chiến tranh. Năm 2011, các cuộc đụng độ tại đây đã khiến hàng chục binh sĩ thiệt mạng, hàng ngàn người dân phải sơ tán. Giờ đây, khi căng thẳng lại bùng phát, với xe thiết giáp và pháo binh được triển khai dọc biên giới, Campuchia dường như đang đứng trước một cơn bão mà họ không thể chống đỡ một mình. Trong bối cảnh đó, những lời kêu gọi giúp đỡ từ Campuchia bắt đầu vang lên. Một số chính trị gia và truyền thông Campuchia đã nhắc đến Việt Nam như một người anh em láng giềng tiềm năng. Nhưng, như một nhát dao xoáy vào lòng người Việt, ký ức về những hy sinh năm 1979 lại trỗi dậy, kèm theo đó là câu hỏi đau đáu, liệu Việt Nam có nên giang tay một lần nữa? Trên các diễn đàn trực tuyến như Pantip hay các nhóm thảo luận quân sự Thái Lan, những bình luận sắc lạnh về tình hình hiện tại đang lan truyền chóng mặt. Một người dùng Thái viết, Campuchia được Việt Nam cứu khỏi lưỡi hái Pol Pot, nhưng họ đáp trả bằng cách gọi Việt Nam là kẻ xâm lược. Việt Nam mà còn cứu họ lần nữa thì đúng là ngu ngốc. Một bình luận khác còn cay nghiệt hơn, hãy để Campuchia tự gánh hậu quả. Họ không xứng với lòng tốt của Việt Nam. Những lời này không chỉ phản ánh sự bất mãn của người Thái với Campuchia, mà còn chạm vào vết thương lòng của người Việt. Người Thái, dù có mâu thuẫn riêng với Campuchia, dường như đang nhắc nhở Việt Nam về một bài học lịch sử đau đớn, sự vô ơn. Để hiểu tại sao những lời kêu gọi này lại xuất hiện, chúng ta cần quay về năm 1979, thời khắc Việt Nam trở thành ánh sáng cứu rỗi Campuchia khỏi bóng tối diệt chủng. Năm 1975, Việt Nam vừa thống nhất đất nước sau cuộc chiến chống Mỹ. Niềm vui hòa bình chưa kịp trọn vẹn thì từ phía Tây Nam, chế độ Khmer Đỏ của Pol Pot đã biến Campuchia thành một lò giết chóc. Hơn 2 triệu người dân Campuchia, gần 1/4 dân số, bị tàn sát, tra tấn hoặc chết đói trong các cánh đồng chết. Không dừng lại ở đó, Khmer Đỏ còn liên tục tấn công biên giới Việt Nam, với vụ thảm sát Ba Chúc năm 1978 là đỉnh điểm của sự tàn bạo. Hơn 3.000 dân thường Việt Nam,
từ trẻ sơ sinh đến người già, bị giết hại dã man trong một cuộc tàn sát khiến cả thế giới kinh hoàng. Trước mối đe dọa diệt vong của cả hai dân tộc, Việt Nam, dù còn kiệt quệ sau chiến tranh, đã đưa ra một quyết định lịch sử, gửi quân tình nguyện sang Campuchia, không chỉ để bảo vệ lãnh thổ mà còn để cứu một dân tộc láng giềng. Ngày 23 tháng 12 năm 1978, 80.000 quân tình nguyện Việt Nam sát cánh cùng lực lượng cách mạng Campuchia mở cuộc tổng phản công. Chỉ trong chưa đầy một tháng, đến ngày 7 tháng 1 năm 1979, thủ đô Phnom Penh được giải phóng, chế độ Pol Pot sụp đổ và hơn 4 triệu người dân Campuchia được cứu sống. Những chiến sĩ Việt Nam đã chiến đấu với tinh thần quả cảm, vượt qua rừng sâu, bãi mìn và những trận đánh đẫm máu. Hơn 30.000 người đã ngã xuống, máu của họ thấm đỏ đất Chùa Tháp, hòa vào dòng Mekong như một minh chứng cho lòng nhân ái và nghĩa khí của dân tộc Việt Nam. Thủ tướng Campuchia Hun Sen, người từng là một chiến sĩ trong cuộc chiến ấy, đã nói nếu không có bộ đội Việt Nam, không có ngày 7 tháng 1 năm 1979, thì dân tộc Campuchia đã bị xóa sổ. Sau chiến thắng, Việt Nam không dừng lại ở việc lật đổ Khmer Đỏ. Hàng chục ngàn tấn lương thực, hàng ngàn bác sĩ, y tá và kỹ thuật viên được gửi đến để giúp Campuchia tái thiết. Các trường học, bệnh viện và nhà máy được xây dựng lại từ đống tro tàn. Việt Nam, dù nghèo khó, vẫn chia sẻ từng hạt gạo, từng viên thuốc để người dân Campuchia có thể đứng dậy. Thế nhưng, sự thật lịch sử ấy, dù được khắc bằng máu và xương, lại đang bị một bộ phận thế hệ trẻ Campuchia phủ nhận. Họ gọi ngày 7 tháng 1 năm 1979 là ngày xâm lược, vu cáo Việt Nam can thiệp để thao túng chính trị hay cướp đất. Những luận điệu này được tiếp tay bởi các thế lực đối lập như Đảng Cứu nguy dân tộc Campuchia, CNRP, đã gieo rắc sự thù hận trong lòng thế hệ trẻ, những người không còn ký ức về bóng tối diệt chủng. Trên các phương tiện truyền thông Campuchia, không hiếm những bài viết hay bình luận công khai bài Việt Nam. Một thanh niên Campuchia từng nói, hầu hết bạn bè tôi ghét Việt Nam, cho rằng Việt Nam có âm mưu chiếm đất. Tâm lý bài Việt Nam được kích động bởi những vấn đề như tam giác phát triển Campuchia-Lào-Việt Nam. Khi các nhóm đối lập cáo buộc chính phủ Campuchia bán đất cho Việt Nam, dù đây là sáng kiến hợp tác kinh tế mang lại lợi ích chung. Những luận điệu này không chỉ xuyên tạc lịch sử mà còn làm tổn thương sâu sắc trái tim người Việt. Hàng chục ngàn chiến sĩ đã hy sinh, hàng triệu gia đình Việt Nam chịu cảnh mất mát để đổi lấy sự sống cho dân tộc Campuchia. Vậy mà, những gì Việt Nam nhận được từ một bộ phận người Campuchia là sự phủ nhận và thù hận. Các cuộc biểu tình bài Việt Nam tại Phnom Penh, những lời vu khống về người Việt nhập cư bất hợp pháp, hay những cáo buộc vô căn cứ về việc Việt Nam chiếm đảo Phú Quốc và Campuchia Krom đã khiến lòng tin của người Việt bị xói mòn. Lời kêu gọi của người Thái, Việt Nam, đừng dại cứu Campuchia nữa, không chỉ là một lời chế giễu mà còn là một lời cảnh tỉnh. Người Thái, với tư cách là láng giềng của cả Việt Nam và Campuchia, hiểu rõ lịch sử khu vực. Họ từng chứng kiến sự hy sinh của Việt Nam và họ cũng thấy cách một bộ phận Campuchia đáp trả ân nghĩa ấy. Lời khuyên của họ, dù khắc nghiệt, đặt ra một câu hỏi lớn cho Việt Nam, liệu lòng tốt có nên tiếp tục khi nó bị trà đạp? Cần phải công bằng. Không phải toàn bộ người dân Campuchia đều vô ơn. Những lãnh đạo như Hun Sen hay Heng Samrin, những người từng sống qua thời kỳ diệt chủng, vẫn luôn trân trọng công ơn Việt Nam. Hun Sen từng tuyên bố, ngày 7 tháng 1 năm 1979 là ngày tái sinh của dân tộc Campuchia. Không có Việt Nam, chúng tôi đã không còn tồn tại. Nhưng thế hệ trẻ Campuchia, lớn lên trong hòa bình và thiếu ký ức lịch sử, lại dễ bị dẫn dắt bởi những luận điệu kích động. Các thế lực đối lập, với sự hậu thuẫn từ một số tổ chức nước ngoài, đã lợi dụng tâm lý dân tộc chủ nghĩa để khơi dậy sự thù hận chống Việt Nam. Người Thái, với góc nhìn của một bên thứ ba, dường như đang nhắc nhở Việt Nam rằng lòng nhân ái cần đi đôi với sự tỉnh táo. Trong bối cảnh căng thẳng hiện nay, khi Campuchia đứng trước nguy cơ bị dạy một bài học bởi Thái Lan, những lời kêu gọi giúp đỡ từ Phnom Penh có thể là một phép thử cho trí tuệ địa chính trị của Việt Nam. Hiện nay, khi căng thẳng biên giới Thái Lan, Campuchia leo thang, một số chính trị gia Campuchia đã bắt đầu nhắc đến Việt Nam như một người bạn đáng tin cậy. Các bài viết trên truyền thông Campuchia kêu gọi sự hỗ trợ từ Việt Nam, viện dẫn mối quan hệ láng giềng và lịch sử hợp tác. Nhưng, trong lòng người Việt, những lời kêu gọi này lại gợi lên một cảm giác đắng cay. Liệu những lời cầu cứu này có chân thành hay chỉ là một động thái lợi dụng khi Campuchia rơi vào thế yếu? Nếu nhìn vào lịch sử, Việt Nam từng không ngần ngại giang tay cứu giúp. Nhưng giờ đây, khi ký ức về sự vô ơn còn chưa phai nhạt, Việt Nam cần cân nhắc kỹ lưỡng. Một cuộc can thiệp quân sự, dù chỉ ở quy mô nhỏ, có thể kéo Việt Nam vào một cuộc xung đột phức tạp, không chỉ với Thái Lan mà còn với các thế lực quốc tế đứng sau. Hơn nữa, sự hỗ trợ của Việt Nam có thể lại bị một bộ phận Campuchia xuyên tạc, biến thành âm mưu xâm lược như họ từng làm.
Trong bối cảnh khu vực Đông Nam Á đang thay đổi nhanh chóng, với các cường quốc như Trung Quốc, Mỹ và Ấn Độ đang cạnh tranh ảnh hưởng, Việt Nam cần hành động với sự khôn ngoan. Lòng nhân ái là truyền thống của dân tộc, nhưng nó phải đi đôi với lợi ích quốc gia. Một Campuchia yếu thế có thể là cơ hội để Việt Nam củng cố vị thế trong khu vực, nhưng cũng là một rủi ro nếu lòng tốt lại bị đáp trả bằng sự phản bội. Dòng sông Mekong, chứng nhân của những năm tháng máu và lửa, vẫn lặng lẽ chảy qua hai đất nước Việt Nam và Campuchia. Nó mang theo ký ức về những chiến sĩ Việt Nam đã ngã xuống, về những giọt nước mắt của các gia đình mất đi người thân, và về lòng nhân ái vô bờ của một dân tộc từng chia sẻ cả máu và cơm để cứu sống láng giềng. Nhưng, như dòng nước có thể đổi hướng, lòng người cũng đã đổi thay. Tỷ lệ thắng của Campuchia trong cuộc đối đầu với Thái Lan có thể là 0%, nhưng điều khiến người Việt đau lòng hơn cả là sự vô ơn của một bộ phận người Campuchia. Những lời kêu gọi Việt Nam đừng dại cứu Campuchia nữa, từ người Thái, dù khắc nghiệt, là một lời nhắc nhở rằng lòng tốt không phải lúc nào cũng được đáp đền. Việt Nam, với truyền thống nhân nghĩa, sẽ tiếp tục là ánh sáng cho láng giềng, hay sẽ học cách đặt lợi ích quốc gia lên trên tất cả? Căng thẳng Thái Lan, Campuchia không chỉ là một cuộc khủng hoảng khu vực, mà còn là một phép thử lớn cho Việt Nam. Nếu Campuchia thực sự cầu cứu, Việt Nam sẽ làm gì? Liệu chúng ta có nên giang tay, bất chấp những vết thương lòng trong quá khứ? Hay đã đến lúc Việt Nam nói không, để bảo vệ danh dự và lợi ích của chính mình? Lịch sử đã chứng minh rằng Việt Nam là một dân tộc trọng nghĩa khí. Từ cuộc kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ, đến sứ mệnh giải phóng Campuchia khỏi Khmer Đỏ, Việt Nam luôn sẵn sàng hy sinh vì công lý và hòa bình. Nhưng, trong thế giới hiện đại, nơi địa chính trị phức tạp và lợi ích quốc gia được đặt lên hàng đầu, Việt Nam cần hành động với sự tỉnh táo. Một quyết định sai lầm có thể khiến Việt Nam rơi vào thế khó, trong khi một lựa chọn đúng đắn có thể củng cố vị thế của chúng ta trong khu vực. Các bạn thân mến, bài học lịch sử đôi khi được viết bằng máu và cũng có lúc phải được nhắc lại bằng sự tỉnh táo. Tỷ lệ thắng là 0%, đó không chỉ là nhận định của giới phân tích quân sự dành cho Campuchia nếu chiến tranh với Thái Lan nổ ra, mà còn là một cách nói lạnh lùng về niềm tin, về cái giá của sự vô ơn. Khi người Thái lên tiếng, Việt Nam, đừng dại cứu Campuchia nữa, họ không hề giấu giếm sự mỉa mai, nhưng đằng sau câu nói ấy là cả một lớp trầm tích lịch sử, nơi người Việt từng đổ máu để cứu người hàng xóm khỏi họa diệt chủng, để rồi nhận lại sự phủ nhận cay nghiệt. Việt Nam hôm nay không còn là Việt Nam của năm 1979. Chúng ta vẫn là một dân tộc yêu chuộng hòa bình, vẫn sẵn lòng hỗ trợ bạn bè khi cần. Nhưng sự hào hiệp không đồng nghĩa với ngây thơ. Chúng ta cần một chiến lược tỉnh táo, biết khi nào nên giang tay và khi nào phải giữ tay lại để bảo vệ chính mình. Lịch sử, danh dự và cả trí tuệ địa chính trị, đó mới là ba trụ cột quyết định hành động của Việt Nam trong cuộc khủng hoảng này. Hãy để lịch sử làm chứng cho lòng tốt của Việt Nam. Nhưng cũng hãy để thời đại này chứng kiến bản lĩnh của một quốc gia không dễ bị lợi dụng. Nếu Campuchia thật sự cần Việt Nam, họ phải học cách trân trọng. Còn nếu không, Việt Nam sẽ không cứu chỉ để bị phản bội một lần nữa.